Để trade con này về, mình đã trao đổi với bạn nguyên một cái bộ Nintendo Switch có giá gần 10 triệu ở thời điểm đó. Nếu mà so với giá trị thực tế, nó chỉ bằng 1/2 thôi, tại vì nó là con Series đầu tiên. Thì Artisan keycap là những cái nút được sản xuất thủ công. Mình sử dụng thể hiện cái cá tính của mình trên chính cái bàn phím của mình. Một cái nút mà khiến mình cảm thấy mình vui nhất, mình tự hào nhất thì nó chính là con Darkstar Series này. Mình được cầm cái con Series Darkstar trên tay á, thì mình thấy nó giống như là có một cái dải ngân hà Galaxy nó được thu gọn ở trong cái visor của con Series.